Quý cô chú có bao giờ tự hỏi vì sao chỉ một cú trượt chân rất nhẹ sau tuổi 60 lại có thể khiến một người đang đi đứng bình thường bỗng phải nằm một chỗ? Vì sao có người té xong là không dám đi xa, không dám đi đêm, thậm chí sợ bước ra khỏi nhà? Tôi gặp rất nhiều cô chú kể cùng một câu chuyện: té trong nhà tắm, vấp ngay bậc cửa quen thuộc, đứng lên thì choáng, đi ban đêm thì loạng choạng dù nền nhà không hề trơn. Và điều khiến tôi giật mình là phần lớn những cú té đó không phải do xui xẻo. Sự thật hơi sốc là đa số người té ngã không phải vì trơn trượt mà vì đôi chân đã yếu đi từ lâu mà chính mình không nhận ra. Chân yếu, phản xạ chậm, thăng bằng kém, chỉ cần một bước hụt nhỏ là cơ thể không kịp chống đỡ. Vì vậy quý cô chú nên ở lại xem tiếp điều rất quan trọng này. Tôi sẽ chỉ ra lý do thực sự khiến người lớn tuổi dễ té ngã, ngay cả trong chính ngôi nhà của mình. Và tôi sẽ hướng dẫn một cách tự kiểm tra sức mạnh đôi chân ngay tại nhà, không cần máy móc, chỉ mất vài phút nhưng có thể giúp quý cô chú tránh được một cú té đáng tiếc. Nếu quý cô chú từng thấy mình đứng lên phải viện ghế, đi chậm hơn trước hay hơi sợ khi bước qua bậc cửa, thì phần tiếp theo rất quan trọng. Tôi sẽ giải thích rõ vì sao điều đó xảy ra và làm sao để nhận ra sớm trước khi quá muộn. 3 lý do làm chân yếu mất thăng bằng. 1. Cơ chân yếu dần nhưng không đau. Quý cô chú có để ý không? Chân mình yếu đi rất chậm, chậm tới mức mình không hề hay biết. Không đau, không nhức rõ ràng, vẫn đi lại sinh hoạt bình thường, nên mình nghĩ là chắc chưa sao. Nhưng sự thật là mất cơ theo tuổi tác, sarcopenia, diễn ra âm thầm từng ngày. Sau tuổi 60, cơ thể có thể mất khoảng 1 đến 2% khối lượng cơ mỗi năm. Con số nghe nhỏ, nhưng vài năm cộng lại thì sức nâng đỡ cơ thể đã khác rất nhiều. Đa số người chỉ nhận ra chân mình yếu sau khi đã té ngã một lần. Tôi từng nghe nhiều cô chú nói, trước đó tôi đi đứng bình thường, tự nhiên té cái là từ đó thấy chân không còn như xưa. Không phải vì té mới yếu, mà là chân đã yếu từ trước nhưng mình không nhận ra. Và khi cơ chân đã giảm, nó kéo theo một hệ quả khác nguy hiểm hơn, đó là mất thăng bằng. 2. Mất thăng bằng và phản xạ chậm. Giữ thăng bằng không chỉ là chuyện của đôi chân, nó là sự phối hợp của tay trong, hệ thần kinh và thị lực. Sau tuổi 60, cả 3 yếu tố này đều suy giảm dần theo thời gian. Khi não nhận tín hiệu chậm hơn, phản xạ của cơ thể cũng chậm theo. Chỉ cần một tình huống rất nhỏ như trượt dép trong nhà tắm hay bước hụt bậc thềm là cơ thể không kịp điều chỉnh. Nhiều cú té không phải do trượt mạnh mà là do phản xạ chậm hơn nửa giây. Trong nửa giây đó, nếu chân không đủ mạnh, thăng bằng không tốt, thì cú ngã xảy ra gần như không tránh khỏi. Và điều này thường đến rất bất ngờ, khiến nhiều cô chú bị ám ảnh tâm lý sau đó. Nhưng chưa hết, còn một lý do sâu hơn nữa mà ít người nghĩ tới. 3. Não, chân không còn ăn ý như trước. Ngày trẻ, não ra lệnh, chân làm theo gần như ngay lập tức. Nhưng khi lớn tuổi, hệ thần kinh vận động suy giảm, đường truyền tín hiệu từ não xuống chân chậm hơn. Điều này khiến chân không kịp nhận lệnh trong những tình huống cần phản ứng nhanh, như đính lên đột ngột, quay người nhanh hay bước qua vật cản bất ngờ. Tôi từng nghe một chú nói rất thật là, tôi muốn đứng cho vững lắm mà chân không kịp làm theo. Câu nói đó phản ánh đúng tình trạng não, chân không còn phối hợp trơn tru như trước. 3 lý do này không đến riêng lẻ mà kết hợp với nhau khiến nguy cơ té ngã tăng dần theo tuổi. Nhưng tin tốt là nếu mình hiểu đúng nguyên nhân, mình hoàn toàn có thể kiểm tra và cải thiện từ sớm. Tôi nghe rất nhiều quý cô chú nói một câu quen thuộc mỗi khi nhắc tới chuyện té ngã. Chắc bữa đó mình xui quá nên mới té. Nghe qua thì hợp lý, nhưng càng gặp nhiều trường hợp, tôi càng nhận ra một sự thật ít ai nói ra. Té ngã hiếm khi là chuyện xui rủi. Nếu chỉ do xui, tại sao cùng một nền nhà, cùng một nhà tắm mà hồi 40-50 tuổi đi đứng bình thường, còn sau 60 lại bắt đầu té? Điều này khiến tôi phải đặt câu hỏi, có phải vấn đề không nằm ở nền nhà mà nằm ở chính đôi chân của mình? Thực tế, rất nhiều cô chú té không phải vì trơn. Có người té ngay trong phòng tắm quen thuộc, có người vấp đúng bậc cửa đã bước qua hàng ngàn lần, có người chỉ quay người hơi nhanh là đã loạng choạng. Cú té thường xảy ra ở nơi quen nhất,
chứ không phải nơi nguy hiểm nhất, và đó là lúc mình dễ chủ quan nhất. Khoa học giải thích chuyện này rất rõ ràng. Sau tuổi 60, cơ chân yếu dần theo từng năm dù không hề đau. Hệ thần kinh phản xạ chậm hơn, tay trong giữ thăng bằng kém hơn, nên khi gặp một tình huống nhỏ, cơ thể không kịp xử lý. Không phải vì cú trượt mạnh, mà vì chân không đủ nhanh để giữ mình đứng vững. Nhiều nghiên cứu lão khoa cho thấy, phần lớn các ca té ngã ở người lớn tuổi xảy ra chỉ trong vài giây đầu khi mất thăng bằng, và cơ thể không kịp đưa chân ra chống đỡ. Tôi từng gặp một bác gái 66 tuổi, bác té ngay trong nhà tắm của mình. Không trơn hơn mọi ngày, không vấp vật gì. Bác chỉ xoay người để lấy khăn, chân không kịp xoay theo, thế là ngã. Sau cú té đó, bác nói một câu rất buồn. Té có một lần, mà từ đó đi đâu cũng sợ. Nỗi sợ này không nằm ở cơn đau, mà nằm ở cảm giác mất niềm tin vào chính đôi chân của mình. Và khi đã sợ, nhiều cô chú bắt đầu đi chậm lại, ít ra ngoài hơn, lúc nào cũng nhìn xuống đất khi bước đi. Ít vận động thì cơ chân càng yếu nhanh hơn, thăng bằng càng kém hơn. Một vòng luẩn quẩn âm thầm hình thành mà nhiều người không nhận ra. Té ngã không chỉ làm mình đau một lần, mà nó làm mình yếu đi từng ngày nếu không hiểu đúng nguyên nhân. Tin vui là vòng luẩn quẩn này hoàn toàn có thể cắt được. Muốn làm được điều đó, bước đầu tiên không phải là mua gậy hay sợ hãi, mà là hiểu rõ sức mạnh thật sự của đôi chân mình đang ở mức nào. Ở phần tiếp theo, tôi sẽ hướng dẫn quý cô chú những cách tự kiểm tra sức mạnh chân ngay tại nhà. Rất đơn giản, không tốn tiền, chỉ mất vài phút, nhưng có thể giúp mình biết trước nguy cơ té ngã để phòng tránh kịp thời. Rất nhiều quý cô chú hỏi tôi một câu giống nhau. Giờ làm sao biết chân mình còn khỏe hay đã yếu rồi? Thật ra, cơ thể mình báo hiệu rất rõ, chỉ là mình chưa biết cách kiểm tra. Và điều quan trọng là không cần bệnh viện, không cần máy móc. Quý cô chú vẫn có thể tự đánh giá sức mạnh đôi chân ngay tại nhà. Chỉ cần vài phút kiểm tra, quý cô chú có thể biết trước nguy cơ té ngã của mình trong vài năm tới. Cách 1. Ngồi, đứng trong 30 giây. Quý cô chú ngồi trên một chiếc ghế chắc, hai chân đặt vững xuống sàn, khoanh tay trước ngực. Khi bắt đầu bấm giờ, mình đứng lên rồi ngồi xuống liên tục trong 30 giây, làm theo nhịp tự nhiên, không cần nhanh. Theo các nghiên cứu lão Hoa, bài kiểm tra này phản ánh rất rõ sức mạnh cơ đùi và cơ mông, là hai nhóm cơ quyết định khả năng đứng vững và chống té. Nếu quý cô chú làm được dưới 8 lần, đó là dấu hiệu cho thấy cơ chân đã yếu và cần được cải thiện sớm. Tôi từng hướng dẫn một bác 70 tuổi làm bài này. Bác chỉ đứng lên được 6 lần và nói, giờ tôi mới hiểu vì sao đứng dậy phải vịn ghế. Chỉ một bài test đơn giản nhưng nói lên rất nhiều điều. Cách 2. Đứng một chân trong 10 giây. Bài kiểm tra thứ hai giúp đánh giá khả năng giữ thăng bằng. Quý cô chú đứng gần tường hoặc bàn để an toàn, rồi lần lượt nhấc một chân lên, đứng bằng một chân trong 10 giây cho mỗi bên. Nếu trong lúc đứng mà quý cô chú lắc lư nhiều, phải chạm tay vào tường hoặc hạ chân xuống sớm, đó là dấu hiệu cho thấy hệ thăng bằng và thần kinh vận động đã suy giảm. Rất nhiều người té ngã không phải vì chân yếu, mà vì mất thăng bằng trước. Theo thống kê y khoa, người trên 60 tuổi không đứng một chân được 10 giây có nguy cơ té ngã cao gấp đôi trong vòng 2 năm tiếp theo. Cách 3. Đi bộ 4 mét, kiểm tra phản xạ. Bài test này đơn giản nhưng cực kỳ quan trọng. Quý cô chú đi bộ một đoạn khoảng 4 mét với tốc độ bình thường, giống như lúc đi trong nhà. Không cần chạy, không cần cố nhanh. Nếu quý cô chú nhận thấy mình đi chậm hơn trước rõ rệt, bước chân ngắn lại hoặc phải tập trung rất nhiều mới giữ được thăng bằng, đó là dấu hiệu phản xạ và khả năng phối hợp chân, não đã giảm. Tôi từng gặp một cô 65 tuổi nói rằng, tôi đi chậm lại mà không biết, tới khi con cái nhắc mới giật mình. Đi chậm không sai, nhưng đi chậm vì phản xạ kém thì cần được chú ý sớm. 3 bài kiểm tra này không để làm cho mình lo, mà để giúp mình nhận ra sớm. Biết sớm thì mình có thể tập nhẹ, điều chỉnh thói quen, giữ cho đôi chân đủ mạnh để tự bảo vệ mình. Tin vui là, dù kết quả ra sao, sức mạnh chân vẫn có thể cải thiện được nếu làm đúng cách. Ở phần tiếp theo, tôi sẽ chia sẻ những giải pháp đơn giản, phù hợp với người trên 60 tuổi để giúp đôi chân vững hơn và giảm nguy cơ té ngã mỗi ngày. Nhiều quý cô chú nghe tới tập luyện là bắt đầu lo. Lo đau khớp, lo mệt tim, lo tập sai lại té. Nhưng sự thật là, đôi chân sau tuổi 60 không cần tập nặng, chỉ cần được đánh thức đúng cách. Và điều này ai cũng làm được ngay tại nhà.
Chỉ cần thay đổi vài thói quen nhỏ, sức mạnh chân có thể cải thiện rõ rệt sau vài tuần. 1. Kích hoạt chân mỗi sáng, bước quan trọng nhất. Ngay khi vừa ngủ dậy, chân mình còn nguội, máu lưu thông chậm, thần kinh vận động chưa sẵn sàng. Nếu bước xuống giường liền, nguy cơ loạng choạng rất cao. Quý cô chú chỉ cần dành 1 đến 2 phút xoa ấm bằng chân, xoay cổ chân, kéo nhẹ bắp chân trước khi đứng dậy. Theo nghiên cứu sinh lý học vận động, việc làm ấm cơ trước khi vận động giúp giảm rõ rệt nguy cơ căng cơ, đau khớp và mất thăng bằng. Tôi từng hướng dẫn một cô 72 tuổi làm thói quen này. Cô nói chỉ sau 1 tuần, bước xuống giường nhẹ hơn, không còn cảm giác nhói ở gót chân mỗi sáng. 2. Bài tập đơn giản 5 phút, nhưng tác dụng lâu dài. Không cần nhiều dụng cụ, không cần tạ nặng. Với người trên 60 tuổi, những động tác chậm, đúng và đều mới là chìa khóa. Quý cô chú có thể tập đứng lên ngồi xuống ghế, nâng gót chân, bước tại chỗ, mỗi động tác 10 đến 15 lần. Những bài tập này đã được chứng minh giúp tăng sức mạnh cơ đùi, cơ bắp chân và cải thiện thăng bằng nếu duy trì mỗi ngày. Nhiều người chỉ tập 5 phút mỗi ngày nhưng tránh được té ngã suốt nhiều năm. 3. Ăn đủ đạm, uống nước ấm, nuôi cơ từ bên trong. Cơ yếu không chỉ do ít vận động mà còn do thiếu đạm và thiếu nước. Sau tuổi 60, khả năng hấp thu dinh dưỡng giảm, nếu ăn uống không đủ, cơ sẽ mất dần mà mình không hay. Quý cô chú nên ăn đủ đạm từ cá, trứng, đậu, thịt mềm, chia đều trong ngày. Uống 1 ly nước ấm vào buổi sáng giúp máu loãng hơn, tuần hoàn xuống chân tốt hơn, giảm cảm giác cứng khớp khi mới thức dậy. Tôi từng gặp nhiều cô chú nói rằng chỉ cần uống nước ấm buổi sáng, chân đỡ nặng hẳn so với trước. 4. Mang dép đế bám, chi tiết nhỏ nhưng cứu nguy lớn. Rất nhiều ca té ngã xảy ra ngay trong nhà, lúc mới ngủ dậy hoặc đi ban đêm. Dép trơn, đế cứng, không bám là một trong những nguyên nhân thầm lặng. Quý cô chú nên mang dép có đế mềm, bám tốt, ôm chân vừa phải. Theo các chuyên gia lão khoa, việc mang dép phù hợp giúp giảm đáng kể lực tác động lên gót chân và cải thiện độ ổn định khi bước đi. Những giải pháp này nghe thì đơn giản, nhưng khi làm đều, đôi chân sẽ mạnh lên từng chút mỗi ngày. Quan trọng nhất là mình bắt đầu sớm, trước khi một cú té nhỏ trở thành nỗi sợ lớn. Quý cô chú ơi, té ngã không phải là định mệnh của tuổi già. Nó không đến vì mình già, mà vì mình chưa kịp nhận ra đôi chân đang yếu dần theo năm tháng. Và tin vui là chân yếu hoàn toàn có thể cải thiện nếu mình phát hiện sớm và chăm sóc đúng cách. Tôi mong rằng sau video này, quý cô chú sẽ dành vài phút kiểm tra đôi chân của mình ngay từ hôm nay. Không phải để lo sợ, mà để chủ động bảo vệ bản thân, để mỗi bước đi vẫn vững vàng, mỗi sáng thức dậy không còn nỗi lo té ngã rình rập. Nếu quý cô chú thấy nội dung này hữu ích, hãy nhấn like cho tôi biết rằng video này đã chạm được tới quý cô chú. Quý cô chú cũng có thể bình luận bên dưới kết quả kiểm tra của mình hoặc cảm giác ở chân hiện tại. Tôi sẽ đọc và chia sẻ thêm những hướng dẫn phù hợp. Và nếu quý cô chú chưa đăng ký kênh, hãy bấm đăng ký Radio Tuổi Vàng để tôi có thể tiếp tục đồng hành cùng quý cô chú, chia sẻ thêm những kiến thức đơn giản giúp chân khỏe, xương vững, ngủ ngon và sống an yên hơn mỗi ngày. Cuối cùng, tôi xin nhờ quý cô chú anh chị em một điều rất quan trọng. Hãy chia sẻ video này cho ba mẹ, cô chú lớn tuổi khác, người thân trong gia đình, vì có khi chỉ một lần xem sớm là tránh được một cú té không đáng có. Cảm ơn quý cô chú đã ở lại đến cuối video. Chúc quý cô chú luôn mạnh khỏe, bước đi vững vàng và sống an yên mỗi ngày.